Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Sau 17 giờ cảnh báo mưa bão được ban hành, tôi ngẩng đầu nhìn ra ngoài cửa sổ, nhìn thấy mưa lớn đã bắt đầu hoành hành. Trên đường phố ngập nước thành sông, nhóm chúng tôi làm thêm giờ, cuối cùng lấy tóc làm giá. Hoàn thành thiết kế này, thu dọn về nhà. Lúc này, bên ngoài đã mưa phùn rồi. Tôi vội vàng ra khỏi công ty, thời tiết này thuận tay gọi xe về nhà. Trên đài phát thanh trong xe vẫn đang phát sóng tin tức về mưa rông, rằng mấy ngày tới sẽ có gió mạnh. Tôi bảo tài xế đưa tôi đến một siêu thị lớn trong thành phố. Tôi mua rất nhiều đồ ăn nhẹ và rau củ, thêm 2 thùng nước ngọt và 1 thùng nước khoáng. Đây là sở thích của tôi không thể sống nổi một ngày mà không có nước ngọt ở nhà. Mua nhiều đồ như vậy, cô sợ mưa lớn đóng cửa siêu thị sao? Tài xế trêu chọc hỏi tôi mệt mỏi nói, nếu thật sự là mưa to phong tỏa thành phố thì tốt rồi, để tôi không phải đi làm. Cũng được vậy, nhưng nếu cơn mưa này cứ rơi xuống, mưa phùn cũng rất tốt. Có rất nhiều người đi taxi. Thời tiết mưa này, tài xế là người kiếm được nhiều tiền nhất. Theo đó là khoảng cách từ nơi làm việc về nhà của tôi. Giá đã tăng lên gần 30 tệ. Nếu mưa lớn hơn một chút, sợ là giá sẽ đắt hơn. Tài xế đưa tôi đến cửa khu chung cư. Đã hơn 10 giờ tối rồi. Cơn mưa nó lớn hơn nhiều so với khi tôi rời công ty vừa nãy. Tôi đã trả thêm một ít tiền, bảo tài xế giúp tôi gửi đồ đến tầng dưới của tòa nhà. Sau đó thấy anh ta vội vàng nhận đơn hàng. Ra khỏi khu phố, tôi mới đẩy mọi thứ vào thang máy. Hết cách rồi, tôi chỉ sống có một mình. Một số việc vẫn cần phải lo lắng một chút. Ngay sau đó thang máy dừng lại ở tầng 9. Những gì tôi thuê là một căn hộ giá rẻ, nằm ở trung tâm thành phố. Những người hiện đang sống ở đây, hầu hết đều là người già và những người làm việc như tôi. Tôi chuyển tất cả những thứ tôi mua vào nhà. Ngay cả đèn cũng không mở, liền ngã xuống. Trên ghế sofa liên tục làm thêm mấy ngày. Tôi cảm thấy buồn ngủ ngay lập tức, nhưng ngay cả như vậy, tôi vẫn cố gắng tắm nước nóng. Sau khi sấy khô tóc mới tắt điện thoại. Chui vào trong chăn, nghe tiếng mưa rơi tí tách ngoài cửa sổ, rất nhanh đã rơi vào mộng cảnh. Khi tôi thức dậy lần nữa, đó là 4 giờ sáng ngày hôm sau rồi. Mưa bên ngoài vẫn chưa ngừng. Tôi chạm vào điện thoại, mở ra xem một chút, phát hiện ông chủ gọi cho tôi 2 cuộc điện thoại. Cũng may là không mở máy. Ông chủ của chúng tôi thích làm phiền kiểu này nhất. May mắn thay trong nhóm WeChat không có tin tức gì về anh ta, việc anh ta mắng tôi. Khách hàng hẳn là hài lòng rồi. Ông chủ quyết định hôm nay cho tôi nghỉ phép. Hôm nay không cần đi làm, tôi định nằm thoải mái đến sáng. Khi tôi đang lướt điện thoại không mục đích, một đoạn video ngắn đột nhiên lọt vào mắt tôi. Chỉ thấy đường phố của một ngôi làng đầy bùn và nước. Vô số đồ đạc và gia súc trôi nổi trên mặt nước. Người gửi video hẳn là đứng trên mái nhà. Không phải chỉ có một chút mưa nhỏ sao? Sao lại biến thành như vậy? Tôi tò mò bấm vào những từ khóa liên quan đến những video này. Thì ra là mấy ngôi làng xung quanh. Tất cả đều có tình huống như vậy. Thậm chí một vài con đường xây dựng trong thành phố cũng do nước động nghiêm trọng đã phát hành tin tức tạm thời phong tỏa rồi. Tôi lướt xuống từng video một. Kết quả càng xem càng sợ hãi. Không chỉ chúng tôi, toàn tỉnh, thậm chí cả nước đều có lượng mưa lớn ở các mức độ khác nhau. Suy nghĩ đầu tiên lóe lên trong tôi là gọi cho bố mẹ. Nhưng nghĩ lại bây giờ là sáng sớm, rất có thể họ vẫn đang ngủ. Chỉ có thể đợi bình minh rồi nói sau. Nhưng tôi không còn buồn ngủ nữa. Vì vậy, tôi mặc bộ đồ ngủ và đi đến bên cửa sổ. Mở rèm cửa ra, mưa lớn như hạt đậu đang đập không thương tiếc vào cửa sổ. Một mảng xám bên ngoài cửa sổ. Nếu không phải có đồng hồ trên điện thoại, tôi cũng không thể phân biệt được hiện tại là ngày hay đêm. Địa hình khu chung cư của chúng tôi vẫn còn cao, sân cũng đầy nước bùn rồi. Lúc này tôi mới nhớ ra, vật tư mua về vẫn còn chất đống ở cửa. Tối qua mệt quá, chưa kịp dọn dẹp, bây giờ đi bỏ những thứ đó vào tủ lạnh vậy. Tôi vừa đóng gói được một nửa, đèn trong nhà đột nhiên tắt, tủ lạnh cũng mờ đi. Trong khi đó, dưới lầu cũng có tiếng hét vọng lên, tiếp theo là tiếng chửi thề vang vọng. Bực mình quá, tôi vừa nhận được nữa chứ. Đó là một cô gái CTG đáng yêu, đang sống dưới nhà tôi. Tôi đã từng nhìn thấy cô ấy 1 hoặc 2 lần trong thang máy. Con người cũng được. Cô ấy thường livestream vào đêm khuya. Có vẻ như mất điện đã làm phiền công việc của cô ấy. Ngay sau đó điện thoại của tôi bắt đầu nhảy lên tin nhắn. Là nữ CTG ở tầng dưới, đang nã pháo điên cuồng trong nhóm chủ sở hữu, cáo buộc quản lý vô dụng, làm cô ấy mất đi cơ hội kiếm được nhiều tiền. Bây giờ là khuya rồi, chắc là không ai để ý đến cô ấy. Rất nhanh quản trị viên trong nhóm đã lên tiếng. Xin mọi người bình tĩnh một chút, lần này là mất điện quy mô lớn. Không chỉ là khu chung cư của chúng ta, bệnh viện đối diện cũng bị mất điện. Hiện đang kiểm tra, sẽ có kết quả sau. Quản lý trong nhóm là chị gái trong khu chung cư. Không ngờ cô ấy muộn như vậy mà vẫn chưa nghỉ ngơi. Nhưng lần này mất điện thật sự rất nghiêm trọng. Ngay cả bệnh viện cũng không có điện. Điều này có liên quan gì đến cơn mưa này không? Tôi chợt nghĩ đến chuyện đó. Sau đó lập tức lấy điện thoại ra, xem video do người dùng xung quanh đăng tải. Không lâu sau, tôi đã tìm thấy một video rất có giá trị. Người quay video chắc là sống ở tầng cao hơn ở một khu chung cư khác. Trong video của người ấy, một khu vực rộng lớn xung quanh, tất cả đều hoàn toàn chìm vào bóng tối. Cả thành phố đều nhuốm một màu chết chóc. Nhìn bầu trời xa xa, càng là sự u ám vô tận. Mưa càng ngày càng to, thật khó khăn lắm mới đến được 7 giờ. Tôi mau chóng gọi điện thoại cho bố mẹ ở quê. Điện thoại rất nhanh đã được kết nối. Bên bố mẹ đã mưa to rồi. May mà họ ở nông thôn, nước mưa trong làng chảy dọc theo sông. Tình trạng mưa lũ cũng không tồi tệ lắm. Hơn nữa trưởng thôn cũng đang tổ chức kêu gọi quần chúng tích cực chống lũ lụt. Họ cũng hỏi tôi về tình hình bên này. Tôi chỉ mơ hồ nói không sao, sau đó cúp điện thoại.
Theo thời gian trôi đi, cư dân trong khu chung cư đều tỉnh dậy rồi. Khi họ phát hiện ra mất điện đêm qua, cũng bắt đầu hỏi tình hình trong nhóm chủ sở hữu. Nhưng lần này chị gái không trả lời. Thay vào đó, cô ấy đã gửi một video đến nhóm. Tôi mở ra xem một chút, cả người lập tức đứng yên tại chỗ. Video quay là cổng khu chung cư của chúng tôi. Bên ngoài khu phố đã biến thành một biển nước. Độ sâu nước ước tính khoảng 20 đến 30 cm. Và khi mưa vẫn chưa ngừng, mọi người mới nhận ra mức độ nghiêm trọng của vấn đề. Chủ đề thảo luận trong nhóm chuyển từ mất điện sang tình hình hiện tại. Trời ơi, nhà tôi không có thức ăn. Ai có dư thừa, tôi có thể đổi với người đó. Có ai trong số các bạn muốn tài trợ cho chị đây 2 hộp sô cô la? Một tiểu thư đây có thể lấy tên người đó, treo vào phòng livestream giúp tăng lượng fan. 802 là cô gái livestream ở tầng dưới của tôi. Không ngờ đến đã là lúc này rồi mà cô ấy vẫn đang nghĩ đến việc ăn sô cô la. Thật là kỳ lạ. Đại đa số những người trò chuyện trong nhóm đều là những người trẻ tuổi thuê nhà ở đây. Người già không biết dùng điện thoại di động, cho nên số lần phát biểu rất ít. Có một người đàn ông sống ở tầng 4 nói, ông ấy trồng rất nhiều rau trên ban công. Hãy để những người cần đến chỗ ông ấy mua, nhưng giá đắt hơn một chút. Lúc này còn có thể nghĩ đến kiếm tiền. Tâm trí thật tốt. May mà tôi đã mua rất nhiều đồ, đủ để tôi kiên trì một thời gian dài. Cho dù hết thức ăn, những lon soda đó cũng đủ để tôi uống lâu. Tôi không tin mưa rào còn có thể tiếp tục 1 tháng nữa. Trong nhóm dần dần không còn tiếng động. Tôi tưởng mọi người đã bình tĩnh lại rồi. Kết quả là không có tín hiệu. Không có tín hiệu thì không có tín hiệu. Cuộc sống không có internet đối với người dân hiện nay thật sự quá đơn điệu. Ngồi một mình trong phòng khách xám xịt, nhấm nháp từng ngụm nước ngọt, đồng thời lắng nghe cẩn thận động tĩnh xung quanh. Tôi sống ở tầng 9, đã là tầng cao nhất của toàn bộ tòa nhà dân cư rồi. Vì vậy, sẽ không có âm thanh trên lầu. Đối với hai bên của tôi 901 và 903, tôi đã chuyển đến lâu như vậy, chưa từng thấy người thuê nhà của hai nhà này. Nói cách khác, toàn bộ tầng 9 thực ra chỉ có một hộ gia đình là tôi. Nhưng do cách âm của toàn bộ tòa nhà không được tốt, vì vậy tôi vẫn có thể nghe thấy một số chuyển động ở tầng dưới. Cô gái Sister Simon này hẳn là quá nhàm chán, đang chơi game, âm thanh rất lớn. Bình thường tôi không chơi game nhiều, cho nên không thể nghe ra cô ấy chơi cái gì. Cũng không biết là do tối qua không nghỉ ngơi tốt hay là quá tập trung nghe cô gái chơi game. Tôi nằm trên ghế sofa và ngủ thiếp đi. Giấc ngủ này còn sâu hơn đêm qua. Khi tôi tỉnh lại là bị đánh thức bởi một tiếng gõ cửa dồn dập. Bản năng phòng bị làm tôi tỉnh lại. Sau đó nhìn về phía cánh cửa đang ầm ầm kêu lên. Tất cả các loại tiểu thuyết ngày tận thế đã xem trong đều đang hiện lên trong đầu tôi. Kẻ điên giết người điên cùng cướp bóc vật tư. Ngoài ra còn có những kẻ biến thái quấy rối phụ nữ. Trong khoảnh khắc này, trong đầu tôi lấy lên vô số ý nghĩ kinh khủng, cho đến khi giọng nói thiếu kiên nhẫn của người quản lý vang lên. Có người ở nhà không? Xin được nhắc nhở mọi người thời tiết mưa lớn không nên ra ngoài. Nếu nhà thiếu rau củ, có thể báo cáo kịp thời với ủy ban khu phố. Chúng tôi sẽ tìm cách đảm bảo nguồn cung cấp vật tư của mọi người. Nghe hiểu chưa nào? Tôi nghe thấy giọng nói của người quản lý, tôi mới yên tâm, nhưng tôi vẫn không phát ra âm thanh gì, cho đến khi dì quản lý sốt ruột tự bỏ đi. Tôi thở phào nhẹ nhõm, không biết tại sao, bây giờ trong lòng tôi luôn có một loại bất an mơ hồ. Chẳng lẽ là bình thường tôi xem tiểu thuyết quá nhiều sao? Tôi lấy điện thoại ra xem một chút, phát hiện hóa ra là 4 giờ chiều rồi. Nhưng bên ngoài trời vẫn tối như một bức màn kín gió. Vậy khiến tôi mất đi nhận thức về thời gian. Đứng dậy vào bếp. May mà khí thiên nhiên vẫn dùng được. Tôi tự nấu mì cho mình, đập thêm 2 quả trứng, ăn một bữa ngon. Chờ tôi ăn uống no đủ rồi, khi mở vòi nước để chuẩn bị rửa chén, vừa rồi còn có nước sạch, đột nhiên lại trở nên đứt đoạn không liên tục. Tôi vỗ vào nó 2 cái, ai biết trong vòi nước lại phun ra một luồng nước màu nâu vàng. Sau khi phun cặn bã thì hoàn toàn không có động tĩnh nữa. Không thể nào, tôi lo lắng vỗ vòi nước, cố gắng đánh thức nó dậy thực hiện trách nhiệm của mình, nhưng tất cả đều vô ích. Trong vòi nước không bao giờ xuất hiện nước sạch như bình thường nữa. Tôi vội chạy vào nhà vệ sinh, vòi nước trên bồn rửa cũng giống như vòi nước trong nhà bếp. Chết tiệt, hết nước rồi. Mất nước, mất điện và mất mạng. Đây đúng là một thảm họa. Lúc này tôi chợt nhớ ra mình ở đây là tầng 9. Vậy cả tầng có còn nước không? Đùng đùng đùng. 2 ngày sau, cửa nhà tôi lại bị gõ. Lần này âm thanh rất lớn, hơn nữa người gõ cửa rõ ràng là không lịch sự. Kể từ lần cuối cùng người quản lý đi rồi, không còn âm thanh nào khác ngoài cửa nhà tôi nữa. Âm thanh bất ngờ này khiến tôi nảy sinh vài ý nghĩ không tốt, nhưng để tránh sự cố phản lưới nhà lần trước, tôi vẫn lặng lẽ lấy dao làm bếp từ trong bếp, đến gần cửa và nhìn ra ngoài qua mắt mèo. Kết quả là tôi vừa đưa mắt lên, đã nhìn thấy trong mắt mèo một đồng tử trắng xám phóng to vô hạn. Cảm giác tác động thị giác mạnh mẽ này khiến tôi không thể không lùi lại 2 bước, không thể không hét lên một tiếng. Khi tôi hét lên tiếng này, tôi lập tức nhận ra mình đã bị lộ rồi. Lúc này liền sống chết che miệng lại, và khi những người ngoài cửa nghe thấy giọng của tôi cũng ngừng cái kiểu gõ cửa giận dữ đó. Nhưng điều kỳ lạ là anh ta không chọn cách đột nhập. Cô gái bên trong, tôi cầu xin bạn, có được không? Ông già nhà tôi uống nước trong vườn, giờ sắp chết rồi. Làm ơn được không? Cho tôi ít thuốc đi, tôi đã dập đầu quỳ lạy bạn rồi. Âm thanh này có chút quen thuộc. Tôi cố gắng nhớ lại một chút, lúc này mới nhớ ra giọng nói này là của bà lão ở tầng 2, nuôi một con husky với chồng. Tôi đã từng cho nó ăn,
có ấn tượng với giọng nói của bà cụ. Nhưng tại sao chồng bà ấy lại đi uống nước ngoài vườn? Chẳng lẽ lầu 2 cũng ngừng nước rồi? 2 ngày này, tôi sống nhờ nước ngọt và nước khoáng. Chưa bao giờ nghĩ đến việc uống nước mưa. Nhưng nếu trong nhà không có nước tinh khiết dự trữ, 2 ngày cũng đủ khát để suy sụp rồi. Đặc biệt là đối với người già. Cháu gái, bà cầu xin cháu đấy. Làm ơn, bà lão bên ngoài vẫn đang cầu xin. Và nghe thấy âm thanh, bà ấy hình như thật sự đang dập đầu ở ngoài cửa. Âm thanh bang bang nghe rất chói tai. Tôi đã tìm kiếm rất lâu ở các hộc tủ trong nhà. Cuối cùng mới tìm được nửa hộp thuốc giải độc ngư hoàng và một gói thuốc cảm. Tôi gói những thứ này vào một cái túi nhỏ. Bên trong nhét một chai nước khoáng. Tranh thủ bà lão bên ngoài còn chưa kịp phản ứng, tôi nhanh chóng mở một khe nhỏ, ném đồ ra ngoài. Sau đó nhanh chóng đóng cửa lại và lần đầu tiên treo dây xích chống trộm lên. Khi thuốc bị ném ra ngoài, tiếng đập đầu bộp bộp cũng ngừng lại. Cảm ơn, ông già của nhà tôi đã được cứu rồi. Bà lão bối rối mang đống thuốc xuống lầu. Tôi nghe thấy tiếng bà ấy đi xa dần trên cầu thang, trái tim tôi mới dần dần ổn định lại. Bên ngoài trời vẫn còn mưa, không ai biết khi nào mưa sẽ tạnh. Vì vậy, bây giờ bất kỳ chai nước tinh khiết hay một gói mì gói đều có thể là thuốc tốt cứu mạng. Tình huống bà lão gặp phải chỉ là khởi đầu. Theo thời gian qua đi, ngày càng có nhiều người xuất hiện tình huống như vậy. Vấn đề chết người nhất là nước và thức ăn. Hiện nay có quá nhiều người trẻ tuổi sống bằng cách đặt hàng giao tới. Ở nhà không có lương thực, nếu có, cũng là một ít khoai tây chiên, đồ ăn nhẹ như bánh quy. Thêm vào đó, sau khi ăn những thứ này là phải uống nước để giảm bớt khô, cho nên tiêu thụ nước cũng rất nhanh. Vài ngày sau, tình hình của mọi người trở nên tồi tệ hơn rồi. Cũng có rất nhiều người bắt đầu gõ cửa từng nhà để mua nước. Cửa nhà tôi cũng sẽ thỉnh thoảng bị người ta gõ cửa, nhưng lần này tôi không mở cửa cho ai cả. Ngay cả âm thanh cũng không phát ra. Mỗi lần như vậy tôi lại thấy vô cùng may mắn. Khi chuyển đến, tôi đã kịp thời thay khóa cửa. Hơn nữa còn lắp thêm dây xích chống trộm và 2 bảo hiểm. Trừ khi ai đó có thể mở cánh cửa chống trộm này, nếu không thì không có cách nào vào được. Đó là từ giờ này trở đi, tòa nhà của chúng tôi trở nên náo nhiệt hơn. Dưới sự đe dọa của cái chết, nhiều người bắt đầu liều lĩnh thử uống nước mưa trong sân. Họ dựa vào tuổi trẻ của mình, cho rằng kết cục của mình sẽ không thảm hơn ông lão sống trên tầng 2. Nhưng thực tế là, vi trùng trong nước mưa đối xử với họ đều như nhau. Không quá một ngày, tất cả những người này bắt đầu nôn mửa và tiêu chảy. Theo đó, mọi người từ đầu cầu nước biến thành cần thuốc. Tất nhiên, không có ai bán thuốc cứu mạng cả. Ngay cả khi những loại thuốc này có trong tay thì tạm thời cũng vô dụng. Tình trạng này kéo dài gần 2 ngày. Một điều tồi tệ hơn đã xảy ra. Nước mưa đã dần ngập lên tầng 5. Các hộ gia đình dưới tầng 5 cũng bị ảnh hưởng. Nước mưa không thương tiếc theo khe cửa tràn vào nhà, nhấn chìm hết đồ đạc trong nhà xuống nước. Hàng loạt biến cố này kéo đến khiến người ta hoảng sợ. Cư dân dưới tầng 5 bắt đầu chuyển lên trên, cố gắng tìm những người sống ở tầng cao để ở chung. Nhưng trong trường hợp này, ai dám sống chung với họ? Vào ban đêm, nước lại dâng cao lên, hơn nửa tầng trong tòa nhà đã ngâm trong nước rồi. Bà lão xin thuốc lần trước lại đến cửa nhà tôi, liên tục gõ rất lâu. Cô gái, mở cửa ra, cho tôi vào đi, bên ngoài lạnh quá. Mưa liên tục lâu như vậy, nhiệt độ bên ngoài thực sự giảm mạnh. Nhưng lần này tôi không mềm lòng nữa, mà là cầm dao làm bếp đứng trước cửa. Chỉ cần bà ấy dám phá cửa, tôi cũng sẽ dám chém bà ấy. Bởi vì tôi nhìn thấy qua mắt mèo, bà ấy vẫn mặc chiếc áo vải xanh lần trước. Mặc dù cố gắng che giấu, nhưng tôi vẫn nhìn thấy con dao sau lưng bà ấy. Sự thực chứng minh, khi con người đối mặt với tuyệt vọng, sẽ làm ra được những chuyện rất khác thường. Cho dù là một bà lão sức yếu trói gà không chặt, mặc dù tôi đã từng giúp đỡ bà ấy. Bà ấy chỉ có một mình. Chồng của bà đâu rồi? Bà ấy đứng ngoài cửa rất lâu, cho đến khi kiệt sức, mới thấp giọng chửi gì đó bằng phương ngữ mà tôi không hiểu. Lúc này mới chậm rãi xuống lầu rồi. Tôi cứ nhìn qua mắt mèo, cho đến khi xác nhận bà ấy đã rời đi, tôi mới thở phào nhẹ nhõm, đặt dao làm bếp trở lại vị trí cũ. Tôi không phải là người nhạy cảm, nhưng đổi lại là ai, đối mặt với tình huống như vậy, sẽ không giữ được bình tĩnh đâu. Hôm nay tôi không có tâm trạng nấu mì cho mình nữa. Sau khi ăn qua loa chút khoai tây chiên, tôi ngủ trên ghế sofa. Nửa đêm, tôi đột nhiên bị một tiếng gầm lớn đánh thức. Tôi vội vàng đến bên cửa sổ nhìn xuống. Là sấm chớp. Đợi đã, sao nước này lại gần tôi đến vậy? Lúc này tôi mới phát hiện ra, nước dưới lầu đã dâng cao hơn ban ngày. Không chỉ tầng 5, tầng 6 cũng đã bị ngập nước. Thế nước dâng lên nhanh như vậy, tôi không dám buông lỏng, vội vã vào cửa để nghe. Tôi muốn nghe có ai gõ cửa nhà tôi không, làm những điều kỳ lạ. Trong hành lang im lặng, không có âm thanh gì cả. Chẳng lẽ cư dân dưới lầu đều chết rồi sao? Tôi đã bị sốc bởi ý nghĩ này. Sự im lặng đột ngột này khiến tôi cảm thấy hơi mất mát. Tôi ở đây là tầng cao nhất, đổi lại tôi cũng sẽ chọn tầng cao nhất. Cơn mưa này vẫn không chịu ngừng. Tiếp tục như thế này, sẽ không phải ngay cả tầng này nơi tôi đang ở cũng phải bị nhấn chìm chứ. Tuyệt vọng không phải lúc nào cũng tồn tại. Khi tôi đang rơi vào hoảng loạn, tôi đã nhìn thấy 4 hoặc 5 người mặc quần áo bảo hộ, người đàn ông với loa lờ lái thuyền cái. Tiến vào khu chung cư. Mọi người xin hãy chú ý, chúng tôi là đội cứu hộ. Mọi người cứ ở nhà và đừng hoảng sợ. Chúng tôi sẽ nhanh chóng đưa mọi người đến khu vực an toàn. Xin mọi người tích cực hợp tác với chúng tôi. Tôi đã nhìn qua cửa sổ.
Thấy chiếc thuyền giống như nhìn thấy một tia sáng trong ngày tận thế. Đặc biệt là khi họ vào tòa nhà số 1, dùng cáng nâng một ông già lên ra chèo, mang ra ngoài. Tôi càng cảm thấy hy vọng ở ngay trước mắt, để ăn mừng sắp thoát khỏi biển khổ này. Tôi đã ăn một miếng sô-cô-la dùng cho trường hợp khẩn cấp, làm cho tinh thần tôi phấn chấn lên. Tôi đi đến cửa sổ, vui vẻ nhìn đám người trong đội cứu hộ kia. Tính xem còn bao lâu nữa có thể đến tòa nhà của chúng tôi. Nữ City mơ đang sống ở tầng dưới của tôi, còn vội vàng hơn tôi. Cô ấy mặc kệ mưa lớn bên ngoài, mở cửa sổ ra. Trong cơn gió lớn, cô ấy hét lên: anh trai của đội cứu hộ, cứu tôi trước đi, nhà tôi hết nước hết cả thức ăn rồi. Giọng nói của cô ấy rất lớn, ngay cả trong mưa lớn cũng vẫn chói tai như vậy. Tôi nhìn thấy mấy người của đội cứu hộ nhìn qua bên này. Một trong số đó còn nói gì với người bên cạnh nữa. Nhìn cử chỉ của anh ấy khi anh ấy nói, hình như đang nói là muốn đến tòa nhà của chúng tôi trước để giải cứu người. Lúc này tôi lập tức phấn khích. Nếu họ thực sự chọn cứu chúng tôi trước tiên, vậy tôi có thể có cơ hội đến khu vực an toàn trước không? Tuy nhiên, khi tôi đang tưởng tượng sau khi tôi đến nơi an toàn, sẽ ăn một bữa thật lớn, cửa phòng đột nhiên bị người ta cáu kỉnh mở ra. Ngay sau đó, giọng nói của bà lão lầu 2 lại từ ngoài cửa đang truyền vào: mở cửa cho tôi vào, tôi muốn ăn, tôi muốn uống nước. Tôi thật sự không ngờ bà ta lại có nghị lực như vậy. Đến bây giờ vẫn chưa quên quấy rầy tôi, nhưng đội cứu hộ đang ở ngoài kia. Trong lòng tôi tự tin hơn một chút. Vì vậy, tôi đi đến bên cửa và nói với bà ta: bà ơi, bà mau đi đi, đội cứu hộ đang ở bên ngoài. Bà ra nói chuyện với họ, có lẽ họ sẽ cho bà xếp hàng và rời đi trước đấy. Tôi không đi, tôi chỉ muốn ở đây. Nếu cô không mở cửa, tôi sẽ chết trước cửa nhà cô. Tốt nhất là cô đừng mở cửa cả đời nữa. Đối mặt với thái độ vô lý như vậy của bà ta, tôi cũng mất đi sự lịch sự và kiên nhẫn. Giọng nói có chút lạnh lùng nói: bà già này, bà cứ tiếp tục như vậy cũng vô dụng thôi, cho đến khi đội cứu hộ đến. Không phải bà vẫn phải đi sao? Tại sao phải quấy rầy tôi? Tôi không quan tâm đến đội cứu hộ. Tôi muốn tìm cô tính sổ, ông già nhà tôi. Uống thuốc cô cho đã chết rồi, tôi cũng không muốn sống nữa. Cho dù có cứu hộ, tôi cũng không sợ. Cô tốt nhất là đừng ra ngoài. Nếu cô dám ra ngoài, tôi chắc chắn sẽ giết cô. Nói xong cửa nhà tôi liền truyền đến 2 tiếng động lớn. Đó là tiếng dao chém trên cửa. Có lòng tốt cho bà thuốc, chồng bà mất rồi thì liên quan gì đến tôi? Đây không phải là bà lấy oán báo ơn sao? Tôi không quan tâm, dù sao cô cũng phải chôn cùng ông già nhà chúng tôi. Không biết có phải bà ta cũng uống nước mưa trong sân không? Nói chuyện không có chút logic nào. Tại sao tôi phải chôn cùng chồng bà ta chứ? Bà ta ở ngoài cửa nói chuyện rất lâu, lúc này mới chậm rãi rời đi. Tôi đứng trong phòng khách trống trải, hỗn loạn bên trong lòng. Tôi mau chóng đến gần cửa, giữ hơi thở, nghe tiếng bước chân của đội cứu hộ dần dần đến gần. Mỗi bước đi đều giống như một bước nhảy trên dây thần kinh căng thẳng của tôi, làm cho tâm trạng tôi càng thêm căng thẳng. Đột nhiên có một tiếng đùng mở cửa ở tầng dưới. Tiếp theo đó là nữ City mà vui mừng phấn khích, kèm theo với một giọng nói có phần khẩn trương: các anh cuối cùng cũng đến rồi. Mau đưa tôi đi đi, tôi không thể ở đây một ngày nào nữa. Người của đội cứu hộ bảo cô ấy đừng vội, nói phải làm điều tra trước, kiểm tra thẻ căn cước. Nữ City quay lại vào trong nhà. Không lâu sau, giọng nói của cô ấy lại vang lên. Tuy nhiên, đội cứu hộ trước khi rời đi đã nói một câu với khiến nữ tôi sợ hãi: ông lão, ông cũng đi với chúng tôi đi. Tôi chợt nhớ đến bà lão đó. Có phải bà ta vẫn luôn ở giữa hành lang tầng 8 và tầng 9 không? Bà ta không còn nơi nào để đi trong cơn mưa. Hành lang trở thành nơi duy nhất cho bà ta trú thân. Nhưng chúng tôi ở đây là khu chung cư cũ, bà ta ở bên trong làm sao chịu được. Nhưng tôi lúc này không còn sức lực để thương hại bà ta nữa. Sau khi đội cứu hộ nói xong câu đó, dưới lầu không có động tĩnh gì. Tôi không biết bà lão đã đi theo họ rồi, hay là vẫn ở yên tại chỗ. Không lâu sau, dưới lầu có tiếng thuyền kayak khởi động. Tôi vội vàng đến bên cửa sổ xem. Nữ City đã mặc áo phao cứu sinh rồi, ngồi trên thuyền kayak. Cô ấy đặc biệt ăn mặc một chút, giống như một công chúa nhỏ đi chơi vào cuối tuần, không ngừng nói chuyện với nhân viên cứu hộ về những gì đã xảy ra với mình. Đội cứu hộ đang bận điều khiển thuyền kayak, chỉ là thỉnh thoảng nói chuyện với cô ấy vài câu thôi. Ngay sau đó thuyền kayak từ từ rời khỏi. Tôi nhìn nó đã đi xa, trong lòng phức tạp khó nói. Nếu tôi vừa rồi chịu mạnh dạn hơn một chút, có phải cũng có thể được cứu cùng với cô ấy rồi không? Thở dài một hơi, ngồi trên ghế sofa, điện thoại hết pin rồi, chỉ có thể đợi đội cứu hộ đến lần nữa. Trong khi tôi đang suy nghĩ hỗn loạn, tiếng thuyền kayak lại vang lên. Tôi nhanh nhẹn đứng dậy bước nhanh đến bên cửa sổ. Quả nhiên, thấy thuyền kayak của đội cứu hộ đã quay trở lại. Lần này, họ đang tiến thẳng vào tòa nhà của chúng tôi. Nhưng bà lão đó có thể vẫn đang nhìn trộm tôi ở hành lang. Đội cứu hộ vừa chèo thuyền vừa hét cái gì đó. Tôi cố gắng lắng nghe, hóa ra là thông báo cho cư dân trên lầu chuẩn bị cứu hộ. Lòng bàn tay căng thẳng của tôi đang đổ mồ hôi. Nhìn thấy thuyền kayak đến gần, trong lòng thầm nói họ nhanh lên. Đội cứu hộ nhanh chóng trèo đến dưới tòa nhà, bắt đầu sơ tán cư dân trên lầu. Trong lòng yên tâm hơn một chút. Bà lão kia, giờ bà ta thế nào rồi nhỉ? Tôi nhìn xuống hành lang giữa tầng 8 và 9. Ở đó tối đen như mực, không thấy được gì cả. Tôi thở dài một hơi, hy vọng bà ấy bình an. Khi tôi bị phân tâm, đội cứu hộ đã qua lại mấy lần rồi. Tôi bắt đầu tính toán thời gian, ước tính xem khi nào đến lượt mình. Thời gian trôi qua từng giây, sự lo lắng trong lòng tôi cũng không ngừng tăng lên. Cuối cùng, đội cứu hộ lại trèo về phía tòa nhà của chúng tôi. Tôi hy vọng lần này đến lượt mình. Nhưng ngay khi tôi đang mong đợi, đội cứu hộ lại trực tiếp đi đến tòa nhà bên cạnh. Lòng tôi nặng trĩu, nhưng vẫn tự an ủi mình rằng họ có thể có lệnh giải cứu riêng.
Tôi tiếp tục chờ, nhìn chằm chằm vào từng cử động của thuyền kayak. Người dân từng đợt được cứu đi và tôi vẫn đang chờ đợi. Khi tôi gần như tuyệt vọng, cửa phòng lại bị người ta nhẹ nhàng gõ cửa. Tôi lo lắng căng thẳng, lo lắng nắm chặt con dao làm bếp trong tay. Có phải bà lão đó không? Cẩn thận đến chỗ mắt mèo nhìn ra ngoài, nhưng lại phát hiện bên ngoài không có ai. Khi tôi đang nghi ngờ, tiếng gõ cửa lại vang lên. Lần này âm thanh càng thêm khẩn trương. Tôi không dám mở cửa, cầm chặt con dao trong tay, trong lòng bàn tay đầy mồ hôi. Con dao rơi xuống đất, phát ra một tiếng keng vang dội. Âm thanh này không lớn, nhưng trong đêm tĩnh lặng có vẻ đặc biệt chói tai. Người bên ngoài rõ ràng cũng nghe thấy, bắt đầu mở miệng mỉm cười. Lập tức nói: tiểu thư, thì ra là cô ở trong đó. Đừng vội, chúng tôi sẽ cứu cô ngay lập tức. Lời nói vừa dứt, bên ngoài lại ồn ào hẳn lên. Tôi nhân cơ hội nhặt dao làm bếp lên, ghé mắt mèo nhìn về phía ngoài cửa. Chỉ thấy bà lão kia không biết lúc nào xuất hiện ngoài cửa. Lúc này toàn thân bà ta đều là máu, trong tay vẫn cầm con dao làm bếp. Bà ấy ra rồi, nhưng không biết từ đâu mà có sức mạnh, chém một đao xuống người trước mặt. Những người còn lại nhìn thấy bà ta như thể họ nhìn thấy ma, không nghĩ ra được người vừa bị họ chém chết làm sao có thể còn sống. Cả ba đều rút dao găm ra khỏi người mình, đối đầu với bà lão kia. Bà già kia cũng nhìn về phía tôi, sau đó dùng hết sức lực hét lên: cô đừng đi ra. Nói xong bà ấy liền nhào tới chỗ ba người kia. Ba tên côn đồ, rõ ràng là không ngờ lại xảy ra chuyện như vậy. Lúc đó hơi bối rối, khi bà lão sắp chết vẫn không quên bảo vệ tôi. Bà ấy đã dùng mạng sống của mình để bảo vệ tôi. Tôi đã chứng kiến tất cả, trái tim tràn đầy đau buồn và tội lỗi. Tôi nhận ra bà lão đã quấy rầy tôi trước đây, tất cả là để bảo vệ tôi, không để tôi bị thương. Sau trận đấu, bà lão dùng hết sức lực cuối cùng gõ cửa nhà tôi, rồi biến mất trong bóng đêm. Âm thanh gõ cửa này như thể đó là lời tạm biệt và nhắc nhở cuối cùng bà ấy để lại cho tôi. Mưa lớn cuối cùng cũng ngừng dần sau vài ngày. Cả thành phố bị ngâm trong nước. Mặc dù mọi thứ dường như trở lại bình tĩnh, nhưng cái bóng của những ngày đó vẫn bao phủ trong trái tim tôi. Tôi chưa bao giờ quên bà lão ấy. Tiếng bà ấy gõ cửa lần cuối ngày hôm đó vẫn vang vọng trong tai tôi, nhưng bà ấy đã biến mất. Vài ngày sau, có tin tức nói về các đội cứu hộ. Họ nhân cơ hội làm giàu, mọi người đều bị sốc. Hóa ra những người có vẻ xa lạ này có thể dễ dàng lừa dối nạn nhân, nhưng bà Lóa vẫn không có tin tức gì cả. Đôi khi tôi không tự chủ mà lại trước cửa, vẫn còn nhớ về bà lão đã gõ cửa ấy.